còn mãi xa đi. Đi đâu loanh quanh cho đời mỏi mệt. Trên hai vai ta đôi vầng nhật nguyệt. Dọi suốt trăm năm một gọi đi. Cũng xin thay mặt cho cơ sở mai táng Tân An cùng toàn thể anh em trong ban nhạc xin thành kính chia buồn cùng tác gia Quý Nguyễn. Kính thưa các cấp chính quyền địa phương sở tại, kính thưa quý bà con cô bác, không còn bao lâu nữa, chỉ còn có một chốc lát nữa thôi, rồi vào lúc 14 giờ chiều ngày nay sẽ làm lễ động quan đưa linh cữu của ba Nguyễn Minh Luân hưởng thọ được 67 tuổi về nơi an nghỉ cuối cùng. Sách có câu sanh lão bệnh tử, vì thời gian chỉ là cõi tạm cho khách qua đường dừng trọ nghỉ chân. Hôm nay ba đã mãn kiếp số hồng trần về nơi cõi Phật. Suốt mấy ngày qua cũng được sự tin tưởng và tín nhiệm của gia đình, có dời cơ sở mai táng Tân An đến đây để làm lễ an táng đưa linh cữu của ba về nơi an nghỉ cuối cùng. Để đáp lại tấm thân tình đó và cũng được sự chấp thuận của gia đình, cơ sở mai táng Tân An có điều động cho chúng cháu đến đây. Trước nhất xin cầu nguyện cho hương linh của ba được sớm giảng sanh hai miền Phật quốc. Và sau đó chúng cháu xin mạn phép được làm những người con, người cháu hát lên một lớp pháp hoàng các con báo hiếu. Và nếu trong chương trình biểu diễn của chúng cháu có điều chi sai sót, có mong quý vị quan khách điện tình tha thứ bỏ lỗi cho. Để bắt đầu là phần ca cúng, xin mời quý vị thưởng thức tiếng hát của nữ nghệ sĩ Trúc Lan. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
khùng danh đã đề à.
lòng em vẫn mong một ngày mai đưa đón thành Đà Bình em về Phụng Dương sông Thần làm thân trai
xíu. Sao đi bỏ lại cả con chó đành. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
các cấp chính quyền địa phương sở tại. Kính thưa quý bà con cô bác, có nỗi xót xa nào hơn khi mẹ của chúng con đã mất đi một người chồng, anh chị em chúng con đã mất đi một người cha, các cháu đã mất đi một người ông, họ hàng quyến thuộc cũng đã mất đi một người thân. Suốt mấy ngày qua cũng được sự thương yêu của bà con cô bác, không quản ngại đường xa xa xôi, đến đây thắp hương chia buồn giúp đỡ cho gia đình chúng con. Trong lúc tan gia bối rối hẳn có nhiều điều sai sót, kính mong bà con cô bác điểm tình tha thứ bỏ lỗi cho gia đình chúng con. Cũng xin chân thành cảm ơn cơ sở mai táng Tân An, quý sư thầy cùng toàn thể anh em trong ban nhạc, đội kèn tây, đội âm trong cũng đã tạo hết mọi điều kiện cho buổi tang lễ của cha có thiên phần long trọng. Trước tấm chân tình đó, nghĩa cử đó, gia đình chúng con không biết lấy gì để đáp tạ công ơn. Giờ nơi đây anh chị em chúng con xin thay mặt cho gia đình thành tâm gửi đến bà con cô bác có hai lời này.
Đấy, đấy, đấy. Cho chúng con cháu cầu chúc con hùng cường người ông người cha xin ghi tình độ về miền cõi Phật, kính chúc bà con bác được về nhà sức khỏe tấn tài tấn lời tấn bình an, xin cảm ơn và cảm ơn rất nhiều. Thưa toàn thể quý vị quan khách cùng gia đình tang gia quý quyến, thay lời cơ sở mai táng cha hoàng Tân An cùng cúng nhặt tay tiễn đưa hương linh người ông người cha đến đại ngày cuối cùng, ban nhạc xin phép được bắt đầu. Sao cho thơ
những lời của cha năm xưa. Con nguyện ghi sâu trong tim, cha ơi cha già dấu còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào có phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường ra lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Và con ơi chớ bao giờ dối gian.
dẫu một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời, cha ơi một ngày mất cha con bơ vơ biết đi về đâu, con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi sao bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này, cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha, con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi giọng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha dấu mặt người, cha ơi giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu, con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con bỗng một ngày cha tôi lìa xa tôi, bỗng một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời, cha ơi một ngày mất cha con bơ vơ
về đâu, con khúc đầu chỉ thấy đêm đen, con khúc đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá sát sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào